Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Tình hình dịch Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp, châu Âu phát hiện ca nhiễm biến thể kinh khủng nhất từ đầu dịch Covid-19. Trong khi đó, chuyên gia cho biết biến thể mới có thể đã lan khắp nơi, đóng cửa bây giờ đã là quá muộn. Ở một diễn biến khác, Trung Quốc phản ứng gì khi nhóm nghị sĩ Mỹ thăm Đài Loan lần thứ 2 trong tháng? Theo trang tin Insight, Triều Tiên cấm người dân sao chép phong cách của ông Kim Jong-un. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, Pháp và Ý ký kết hiệp ước lịch sử giữa lúc EU đứng trước nhiều thách thức. Úc đưa quân đội đến Solomon trấn áp bạo động liên quan Trung Quốc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là diễn biến mới nhất về biến thể mới gây Covid-19 đang khiến giới chuyên gia lo ngại. Vào ngày 26 tháng 11, Bỉ trở thành quốc gia đầu tiên ghi nhận ca nhiễm siêu biến thể B.1.1529 của virus SARS-CoV-2. Đây là biến thể mới nhất được phát hiện đầu tiên ở Nam Phi. Theo nhà virus học Max Van Rijn, bệnh nhân là một du khách trở về Bỉ từ Ai Cập vào ngày 11 tháng 11. Người này chưa được tiêm chủng và phát hiện các triệu chứng đầu tiên vào hôm 22 tháng 11. Đến tối ngày 26 tháng 11, thế giới ghi nhận hơn 100 ca nhiễm biến chủng B.1.1529. Israel, một trong những nước có tỷ lệ tiêm phòng cao nhất thế giới, cũng vừa phát hiện ca mắc đầu tiên của biến thể này, theo New York Post. Theo điều tra ban đầu, biến chủng mới lần đầu tiên xuất hiện ở Nam Phi, sau đó lan đến Hồng Kông và Botswana. Theo báo The Guardian, một số nhà khoa học cho rằng B.1.1529 là biến chủng kinh khủng nhất mà họ từng thấy từ khi đại dịch bùng phát. Nó có 32 đột biến trong gai protein, là một phần của virus mà hầu hết các loại vaccine chống lại để tăng cường miễn dịch. 32 đột biến là con số gấp đôi so với biến chủng Delta. Biến thể mới có những đột biến cực kỳ bất thường, gây lo ngại vì chúng có thể chọc thủng hệ thống miễn dịch của cơ thể và làm virus dễ lây lan hơn. Lo ngại về tác động của siêu biến thể trên, một số nước đã ra lệnh cấm đi lại không thiết yếu đến Nam Phi và các nước châu Phi khác nhằm tránh lây lan biến thể mới. Liên quan biến chủng mới gây Covid-19, Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến nghị các nước tiếp tục thực hiện cách tiếp cận dựa trên nguy cơ và khoa học khi áp dụng các biện pháp hạn chế đi lại. Hãng tin Reuters ngày 26 tháng 11 đưa tin, WHO khuyến cáo các nước không nên vội vã áp dụng quy định hạn chế đi lại liên quan đến biến chủng B.1.1529 của SARS-CoV-2. Cũng trong ngày hôm qua, WHO đã triệu tập cuộc họp khẩn đánh giá xem có nên xếp biến chủng mới này vào diện biến chủng đáng quan tâm hay đáng lo ngại và sẽ gửi hướng dẫn đến các nước về hành động cần thiết. Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen hôm 26 tháng 11 cho biết EC muốn kích hoạt chế độ phanh khẩn cấp để ngừng việc di chuyển bằng đường hàng không từ khu vực phía Nam châu Phi, với động thái từ một loạt quốc gia như Đức, Pháp, Italy, Hà Lan, Áo và Cộng hòa Séc tuyên bố các lệnh hạn chế đi lại. Cơ chế phanh khẩn cấp sẽ giúp các nước thuộc Liên minh châu Âu EU áp lệnh cấm đi lại nếu tình hình dịch ở những quốc gia không thuộc khối xấu đi. Hãng Reuters dẫn lời bà von der Leyen nói, trước đó, giới chức Anh đã ra lệnh cấm các chuyến bay đến từ Nam Phi và một số nước lân cận, cũng như yêu cầu những du khách trở về từ khu vực phía Nam châu Phi cần phải cách ly. Tuy nhiên, theo chuyên gia, biến chủng mới này có nhiều khả năng đã lây lan ở nhiều nơi. Có vẻ như biến thể mới đã xuất hiện ở nhiều nơi khác, và dù ngay bây giờ chúng ta cho đóng cửa biên giới, có vẻ như đã muộn, nhà khoa học Ben Collins thuộc Đại học Hồng Kông nhận định. Trong một diễn biến khác, giữa lúc 5 thành viên Hạ viện Mỹ đang thăm Đài Loan, Trung Quốc đã gửi 8 máy bay quân sự xâm nhập vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo, theo trang tin Taiwan News cho biết. Phái đoàn gồm 17 thành viên bao gồm Mark Takano, Chủ tịch Ủy ban Hạ viện về cựu chiến binh, đã có cuộc gặp gỡ với nhà lãnh đạo Thái Anh Văn. Họ rời Đài Loan trong tối 26 tháng 11, chưa đầy 24 tiếng sau khi đến hòn đảo. Đây là chuyến thăm thứ 2 trong tháng này và là chuyến thăm thứ 3 từ đầu năm. Trước đó, hôm 9 tháng 11, đoàn 6 nghị sĩ Mỹ có chuyến thăm ngắn đến Đài Loan. Theo lực lượng phòng vệ Đài Loan, các chiến đấu cơ bao gồm 4 máy bay chiến đấu J-16, 2 máy bay ném bom H-6, 1 máy bay tác chiến chống ngầm Y-8 và 1 máy bay cảnh báo sớm trên không KC-500. Hai oanh tạc cơ KC-500 đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ từ một khu vực phía đông bắc đảo Đông Sa do Đài Loan kiểm soát, Liberty Times đưa tin. Đáp lại, Đài Loan đã gửi máy bay, phát cảnh báo qua vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để giám sát.
Trước đó, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc Ngô Kim hôm thứ Năm tuyên bố không có chỗ cho sự thỏa thuận với Mỹ về vấn đề Đài Loan. Washington hãy ngừng ảo tưởng điều đó và kiềm chế những hành động khiêu khích như trong thời gian gần đây. Dù vậy, ông Ngô nói Trung Quốc sẵn sàng trao đổi và hợp tác với Mỹ nhằm phát triển một mối quan hệ lành mạnh và ổn định, hướng tới lợi ích của hai nước và toàn cầu. Ông Ngô nhấn mạnh, gần đây Mỹ có nhiều hành động vô trách nhiệm và khiêu khích về vấn đề Đài Loan, Biển Đông, tăng cường trinh sát khoảng cách gần bằng chiến hạm và chiến cơ. Phát biểu được ông Ngô đưa ra 2 ngày sau khi tàu khu trục Mỹ USS Millard tuần hành qua eo biển Đài Loan. Hải quân Mỹ khẳng định việc này thể hiện cam kết của Mỹ đối với Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở, tôn trọng luật pháp quốc tế. Mỹ không thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan nhưng là nước ủng hộ hòn đảo mạnh mẽ nhất. Ngày 18 tháng 11, Không quân Đài Loan đã biên chế phi đoàn F-16V đầu tiên do Mỹ nâng cấp. Tại lễ biên chế, lãnh đạo Thái Anh Văn khẳng định dự án tiêm kích F-16V thể hiện cam kết vững chắc trong quan hệ của hòn đảo với Mỹ. Đồng thời, bà Thái nhiều lần lặp lại lời thề sẽ bảo vệ hòn đảo, vì chỉ có người Đài Loan mới có thể quyết định vận mệnh của Đài Loan. Trang tin Insider hôm 26 tháng 11 cho biết Triều Tiên đang áp đặt lệnh cấm mặc áo khoác da để ngăn người dân sao chép phong cách của nhà lãnh đạo Kim Jong-un. Theo đó, lệnh cấm áp dụng với nam thanh niên, cảnh sát sẽ rà soát trên đường phố để thu giữ áo khoác từ người dân và các cửa hàng. Trích dẫn một nguồn tin giấu tên, trang tin cho biết các lệnh mới được áp dụng khi mọi người bắt đầu bắt chước phong cách của nhà lãnh đạo Kim. Nguồn tin nói thêm rằng áo khoác da cũng trở nên phổ biến đối với phụ nữ Triều Tiên sau khi em gái của ông Kim, bà Kim Yo-jong cũng thích khoác chúng. Áo khoác da đang được xem là biểu tượng của quyền lực. Nguồn tin này nói cho biết điều này đã thúc đẩy các cửa hàng nhập khẩu da tổng hợp để bắt chước ngoại hình của ông Kim. Tuy nhiên, theo nhà chức trách Triều Tiên, việc mặc trang phục giống ông Kim cho thấy có ý đồ không trong sáng, thách thức quyền lực của nhà lãnh đạo. Theo Reuters, ngày 26 tháng 11, Pháp và Ý vừa ký kết hiệp ước lịch sử nhằm tăng cường mối quan hệ song phương và củng cố sự phối hợp tại châu Âu. Hiệp ước được đưa ra vào thời điểm quan hệ ngoại giao của Liên minh châu Âu đang đứng trước phép thử với việc Thủ tướng Đức Angela Merkel sắp mãn nhiệm. Thủ tướng Ý Mario Draghi cho biết hiệp ước Pháp-Ý thể hiện một bước tiến lớn trong quan hệ giữa hai quốc gia và sẽ mở ra một thời kỳ hợp tác chặt chẽ hơn trong nhiều lĩnh vực. Phát biểu cùng với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, ông Draghi cho biết hai nước sẽ khởi động các hình thức hợp tác mới trong năng lượng và công nghệ, cũng như nghiên cứu đổi mới. Hiệp ước ghi dấu thời khắc lịch sử trong mối quan hệ giữa hai nước chúng ta. Pháp và Ý đang củng cố hơn nữa mối quan hệ ngoại giao, thương mại, chính trị và văn hóa, theo ông Draghi. Lễ ký kết diễn ra không lâu sau khi một thỏa thuận liên minh mới được đồng ý tại Đức, chấm dứt 16 năm cầm quyền của bà Merkel. Giới quan sát nhận định, chính phủ mới của Đức dự kiến sẽ phải đối mặt với các thách thức lớn. Trước mắt là việc đại dịch Covid-19 tái bùng phát mạnh mẽ ở Đức và châu Âu, cũng như cuộc khủng hoảng di dân ở biên giới Ba Lan, Belarus. Các ngư dân Pháp đã chặn một tàu chở hàng của Anh cập cảng Brittany vào thứ Sáu ngày 26 tháng 11 để phản đối động thái của chính quyền London và Jersey không phê duyệt giấy phép đánh bắt thủy sản cho ngư dân Pháp. Các ngư dân giơ cao pháo sáng đỏ khi họ đi vòng quanh thuyền Anh bên ngoài Saint-Malo. Đây là khởi đầu cho chuỗi biểu tình tương tự ở đường hầm eo biển Manche và thị trấn cảng Calais, hai tuyến đường chính nối thương mại giữa Anh và lục địa châu Âu. Cuộc biểu tình kéo dài 1 giờ ở Saint-Malo và hành động quy mô hơn ở phía đông dọc theo bờ biển của Pháp có nguy cơ làm bùng phát tranh chấp giữa hai nước về hệ thống cấp phép đánh bắt thủy sản. Được biết, đảo Jersey là vùng lãnh thổ hải ngoại của Anh tại eo biển Manche, ngoài khơi bờ biển Normandy của Pháp. Lãnh thổ này là tâm điểm của cuộc tranh cãi về việc cấp giấy phép cho ngư dân Pháp sau khi Anh quốc rời khỏi EU, còn gọi là Brexit. Pháp cáo buộc Anh và đảo Jersey hành xử không công bằng đối với các tàu thuyền của Pháp khi từ chối cấp giấy phép. Anh và Jersey phủ nhận cáo buộc, lập luận rằng những tàu thuyền bị từ chối của Pháp đã không thể chứng minh rằng trước đây họ đã đánh bắt thủy sản trong vùng biển của Vương quốc Anh, một điều kiện để được cấp phép. Theo giới phân tích, quan hệ giữa Anh và Pháp đang ở mức thấp nhất trong nhiều thập niên do căng thẳng liên quan tới Brexit, vấn đề di cư và hợp đồng tàu ngầm giữa Pháp với Australia bị đổ bể. Một máy bay của lực lượng không quân Hoàng gia Úc đã đến Honiara, thủ đô của quần đảo Solomon, vào thứ Sáu ngày 26 tháng 11, sau 3 ngày diễn ra các cuộc biểu tình bạo lực liên quan đến mối quan hệ của đảo quốc này với Trung Quốc. Theo yêu cầu viện trợ từ Thủ tướng Solomon Manasseh Sovavari, Úc đã cử hơn 100 cảnh sát, binh lính và nhân viên ngoại giao nhằm mang lại sự ổn định và an ninh, giúp chính quyền địa phương bảo vệ các cơ sở hạ tầng quan trọng.
Các nhân chứng cho biết cảnh sát Úc đã bắt đầu kiểm soát các điểm nóng vào thứ Sáu. Nhiệm vụ của họ dự kiến sẽ kéo dài vài tuần và diễn ra trong bối cảnh bất ổn ngày càng tăng. Theo truyền thông, các cuộc biểu tình chủ yếu liên quan quyết định của chính phủ Solomon hồi năm 2019 cắt đứt quan hệ ngoại giao với Đài Loan để thiết lập bang giao với Trung Quốc. Solomon hôm 24 tháng 11 đã ra lệnh phong tỏa thủ đô trong 36 giờ sau một cuộc biểu tình lớn ở Honiara. Có thời điểm người dân thậm chí còn cố gắng xông vào tòa nhà Quốc hội và sau đó đốt cháy một túp lều ngay sát cơ quan lập pháp. Hôm 26 tháng 11, khi các nhân viên của Úc đến, Thủ tướng Sovavari nói rằng các cuộc biểu tình bùng phát là do các quốc gia bên ngoài tác động, nhưng từ chối nói cụ thể quốc gia nào. Ngân hàng Trung ương Romania đã công bố một tờ tiền mới vào hôm 26 tháng 11, kỷ niệm chiến tranh thế giới thứ nhất. Trung úy Ekaterina Teodoroiu là người phụ nữ đầu tiên được khắc họa trên đồng tiền Romania. Theo Reuters, tờ tiền 20 ly, tương đương khoảng 4,5 đô la, có hình ảnh của Teodoroiu, nữ sĩ quan quân đội đầu tiên sẽ được lưu hành từ tháng 12. Thống đốc Ngân hàng Trung ương Măgu Isacu nói với các phóng viên, tờ tiền mới đáp lại lời yêu cầu của công chúng trong việc thúc đẩy bình đẳng giới ở Romania và thừa nhận vai trò của người phụ nữ trong lịch sử. Kể từ khi xuất hiện vào năm 1867, đồng liêu Romania đã có một hình ảnh một số nữ công dân vô danh nhưng không bao giờ là một nhân vật lịch sử thật sự. Được biết, ý tưởng khắc họa người phụ nữ trên tiền tệ nhen nhóm vào năm 2018, khi nhà báo thời trang Janina Nettara tiến hành chiến dịch đề xuất 100 người phụ nữ, bao gồm Teodoroiu, các nhà khoa học, bác sĩ, nghệ sĩ và giáo sư. Ngân hàng Trung ương Romania có hội đồng quản trị chỉ toàn nam giới sẽ tổ chức một cuộc triển lãm dành riêng cho Teodoroiu từ ngày 6 tháng 12, trưng bày các vật dụng cá nhân bao gồm mũ có vết đạn và túi đựng đạn còn vương vết máu của cô. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FDNC. Xin chào và hẹn gặp lại!